Nồi Toshiba chuông xoong ngấn nhá. Nối F14 mình đã xử lý xong này, đang test này. Mình thấy cái hiện tượng xì hơi này, xì hơi ở hai bên hông này. Các bạn nhìn thấy hơi này, bên đánh xì hơi này. Đấy, xì hơi là ướt luôn hết từ cả rìa này các bạn này. Đấy. Cái này thì mình sẽ báo khách hàng sau. Đấy, các bạn xem video để biết hành trình mình xử lý cái lỗi F14 nồi Toshiba nhé. Rồi nhé. Tiếp tục cái series sửa nồi cơm Nhật bãi nhé. Hôm nay mình sẽ sửa một cái nồi Toshiba với nỗi F14 này. Một nồi cơm khá là đắt tiền nhé. Chuông nồi tô xoong ngấn đấy. Con này đang F14 này. Đối với lỗi F thì là nó báo cảm biến nhé. Tất cả lỗi F là lỗi mã chung là cảm biến. Con này F14. F14 thì mình cũng không nhớ là cái mã gì cả. Nhưng mà con này thì để mình kiểm tra nhé. Thường thì các bạn thay cáp là ok. Để mình đi vào thực tế xem con này có thay cáp xong là xong không nhá. Còn với lỗi F14 thì mình xử lý qua thì cũng rất nhiều nguyên nhân nhé. Nguyên nhân thì mình phải đi thực tế. Vì mỗi cái nồi nó sẽ báo khác nhau. Với tình trạng mình ghim nhầm 220 chẳng hạn, nó cũng sẽ vẫn có thể báo lỗi như này. Nên là thực tế như nào thì mình sẽ mở ra xem nhé. Mình tiến hành mình tháo ra để check xem này, xem nó có bị làm sao không này. Nồi này mình nhìn đằng sau thì có vẻ là cũng đã tháo ra check kiểm tra rồi các bạn. Cáp này cáp đã thay rồi này, không biết thay lâu chưa. Cáp này không còn zin nữa các bạn nhé. Mình check xem khối công suất này. Mình nhìn kiểm tra thì đã thay cầu diode nhé. Cầu diode không còn zin này. Đã thay IGBT rồi, 50L324. Thay cầu chì đây này. Đấy, con này mình sẽ phải tháo ra nhá. Mình sẽ làm lại khối công suất nhé, làm lại như zin nhé. Con này mình nghĩ là nó bị chết công suất đấy. Chết công suất là cho nó bác thợ trước là xử lý nó không chuẩn chỉ nhé các bạn nhé, chưa được ok. Nên là khả năng là có khi là chưa chạy nó đã báo lỗi F14 này, không xử lý là phải mang qua mình. Một số đời Toshiba nó sẽ dùng IC 255 nha các bạn nhé. IC 6 chân 255 ấy. 255 IC đó thì trên thị trường thì không thấy bán. Mình đã kiếm rất là nhiều nơi rồi. Hiện tại là chưa thấy chỗ bán ngoài giã lồi đây nhé. Nồi này tháo nó khác biệt so với một số những dòng nồi trước các bạn. Đây cuộn dây này. Tháo ra thì các bạn, nồi này thì đáng lẽ mình cũng không tháo cái phần này ra đâu.
Và mình nhìn thế là đã làm lại công suất rồi. Công suất thì thay không đúng sò nhé các bạn nhé. Sò của nó dùng giờ JH này, giờ JH1BF này. Thì đây đang dùng con sò của cái nồi 524, nồi Panasonic thì phải. Nên là nồi nó không còn zin, mình tháo ra mình xử lý và mình xem cái bo mạch này. Mình làm thì mình không nhớ hết các loại mạch đâu. Bao nhiêu thứ cần nhớ thì cái gì mình cũng nạp vào đầu thì làm sao mà nhớ được các bạn. Những cái nào tìm kiếm được thì mình sẽ không nạp vào đầu. Giờ cái gì các bạn cũng nạp vào đầu thì làm sao mà mình xử lý được hết được. Đây cái này chạy IC lái TA8316 này, F14 này. Con này thì mình sẽ làm lại khối công suất, thay ra công suất đúng của nó nhé. Nồi này khá là nặng các bạn. Quạt này nó không còn cái quạt bé như cái nồi tô trước đây nha các bạn nhé. Trước đây là 8x8 thì con này to hơn này. Con này khả năng là quạt 10-10. À đâu tận đây. Kia 6x6x1,5, đây là 8x8 nhân to hơn quạt trước các bạn ơi. Quạt trước chạy 20V nên mình nghĩ là quạt này cũng sẽ chạy 20V thôi. Mạch thì dòng này nó vẫn giữ cái mạch trước đây của Toshiba này. Đây mình nhìn này, các bạn nhìn đã thay cầu diode này, nổ chết cầu diode này, đã thay IGBT này, hy sinh nguồn TA hy sinh nguồn TA 1723 hay 1721 thì vẫn ok nhá, vẫn zin nhá. IC 8 chân này vẫn zin này. Và mình nhìn thấy thay sò đây, sò không đúng này, cầu chì đã thay này, F14 này. Đấy, con này nó đã qua sửa chữa rồi nhá, nên là nó không còn zin bản F14 như là mình nhận ban đầu, nên là cũng sẽ hơi mất thời gian đi nhá. Cái này thì mình check kiểm tra, cần thì mình sẽ thay mới, vì nhiều cái con TA8316 này nó dò nhá, dò sai số một chút thôi, nhưng khi thay lên nó mới chết nhá. Cái này thì sò thì mình phải thay mới lại rồi. Sò này mình không chạy đây các bạn nhìn này, cái này là 50L324 này, zin của nó không bao giờ chạy 50L324 không các bạn nhé. Nó chạy giờ JH6 giờ JH1BF7, con sò 60A 1100 đến 1200V nhá. Chết sò thì mình đây mình thấy họ đã thay cáp rồi, mình nhìn cáp đấy không biết là thay lâu chưa, nhưng mà mình sẽ thay mới nhé. Giờ mình xử lý này. Theo thói quen mình sẽ check lại pin này, cần thì mình sẽ thay pin mới này. Pin này còn có 3V vẫn ok nhé. Tiến hành thay cầu sò, thay ICT 8316 này.
ZD1 render chân gờ vẫn ok nhá, mình sẽ không cần thay nhá. Đây mình thay lại để cho nó đảm bảo đấy các bạn. Cái gì mình thấy nó thợ trước làm chưa ok thì mình thay mới, hoặc thay để cho nó đảm bảo nhé. Vì sò của mình kiểm soát được. Những cái sò cầu mà không phải của mình thì mình không kiểm soát được cái chất lượng của nó, thì mình lắp vào mình dễ ăn bảo hành, nên là mình thay ra. Còn tùy các bác đấy, các bác làm thì các bác không có sò thì các bác cũng cứ thử đi, chết thì thay, mà chết công suất nhiều nó dễ chết lặng đấy các bạn nhé. Rất nhiều trường hợp mà lại làm cái cầu chì to quá ấy. Còn khi mình thay ấy, mình thay mà mình muốn nó ít ảnh hưởng đến cái khác ấy, thì mình thay cái cầu chì nó vừa phải thôi. Ví dụ như nồi Toshiba này nhá, cầu chì 20A thì các bạn thay cái cầu chì 15A đây. Mà thực tế các bạn không có cầu chì 15A thì 20A thì các bạn thay cầu chì 15A được nhá, không cứ phải 20A nhá. Nồi Toshiba này chạy căng nhất này cũng không đến 1500 đâu. Nhiều con thì nó chỉ đóng tức thời, một thời gần 15A đấy. Nên là tại sao mà nhà sản xuất họ dùng con 20A là như thế. Còn tại cái thời điểm mình để thử nhá, mình thử thì mình cứ dùng 15A cũng được. Còn khi thay cứ thay 20A vào. Mình nhìn cái chân này nó lỗ thì có khả năng là có thể nó mạch nó bị bẩn này, chập lỗ ngay chỗ chân này này. Nhiều khi con rán hay có con thạch sùng hay con gì đấy vào, nó chập vào ngay chỗ chân này. Con TA8316 này mình xử lý luôn nha các bạn nhé. Mình thấy nó hơi khác lạ một chút đấy. Theo kinh nghiệm thì mình thay thôi. Còn các bạn không muốn thay thì các bạn cứ thể thử nhá. Thì con này nó đã chết rồi nên mình không muốn nó bị xông chết lần nữa. Không chết để nữa sẽ nó chết nặng hơn. Này, con TA8316 này giờ cũng khá là đắt đấy. Hình như là 30-40 nghìn một con này. Hàng chuẩn nhá. Còn mấy con hàng nhái thì mình không lấy, không nói chuyện nhá. Mình thay luôn cái cầu chì này các bạn nhé. Cầu chì này thợ trước thay là hàn để nó rụng cái chân ở trên này, thay vào nhìn trông nó zin, chứ còn thực tế là con này nó bị thay rồi nhá. Các bạn muốn thay nó giống zin thì các bạn hàn vừa thiếc thôi. Còn đây mình sửa cho khách dùng, đã dùng rồi nên là mình sẽ đắp thêm một chút thiếc vào nó ăn chuẩn chỉ. Mình tiến hành nhá, thay IC, thay cầu, thay IGBT nhá. Đây mình thay hàng mới luôn. Còn các bạn có hàng giá máy, hàng giá trên bo sống ấy thì cứ thay vào nhá, nó sẽ đảm bảo nhá. Cái nồi này cũng có rất giá trị nên là mình xử lý luôn, tránh cái tình trạng nó chết chập nhiều lần, như là nó sinh ra xông chết. Nhiều khi mình sửa hôm trước cái là một cái bếp thế, một
thợ không chuyên ấy, họ đi đấu cầu chì to quá, thế là lỗ chết cả vi xử lý đấy các bạn, chết cả khiển cả bo luôn. Thế là con đấy gần như là thành vứt đi, phải kiếm một cái bộ bo mới. Nên là nhiều khi mình biết thì mình làm nha các bạn nhé. Mình không biết mà hàng của mình ấy, đồ của mình thì mình thích làm mình làm, mà thích nó hỏng thì mình vứt đi cũng được ấy, thì không sao nhé. Còn của khách hàng thì mình cân nhắc nhé. Còn hàng mình thay cho khách nó cứ đảm bảo mình vừa không lo bảo hành mà trong quá trình mình sửa chữa mình cũng yên tâm hơn. Đây như con cầu chì này thì mình tháo trên cái bo sống của mình nha. Cái cầu chì này thì mình có là khi mình chuyển điện nồi tô sang 220 đó, nó sẽ dư ra đấy. Thì mình thay cho vào bo đảm bảo như zin luôn các bạn. Hàn mà chuẩn chuẩn chút thì đến khi đánh sạch sẽ, khi nhìn như là bo chưa sửa các bạn. Các bạn hàn ít ít thôi thì nó nhìn nó như cái kiểu hàn nhúng ấy, công nghệ hàn nhúng nó sẽ nhìn như là zin. Còn mình thì mình sẽ hàn nó hơi nhiều một chút, để chân nó bám thiếc nhiều một chút, nó vừa tỏa nhiệt và vừa bám chắc, truyền dẫn tốt. Nên là nhiều khi các bạn cứ hàn này thoải mái đi, mình cứ làm cho nó bình thường đã, không cần quá cầu kỳ đâu. Cầu toàn quá nhiều khi cũng sẽ vừa mất thời gian. Mình cũng trước cũng hay mắc cái bệnh cầu toàn. Đây là thay sò nhé. Sò đây mình cũng sò ra máy đây. Đây con GJH này, GJH1 này, BF7 này. Thay đúng sò nhé các bạn nhé. Đang quay thì hết pin, may quá là mình nhìn, không thì cũng cứ mãi nói là sẽ quên đấy. Đây mình vừa mới thay xong rồi. Thay xong rồi cắt bớt chân đi. Linh kiện của mình nó ra máy là nó dài gần như zin đấy các bạn. Các bạn muốn có những cái thông số mà nó chuẩn mà để mình đo nó quen đấy, mình làm nhiều mình sẽ biết cái chân nó sẽ có điện áp như nào. Cái này thì nhiều khi cái này các bạn làm quen thì các bạn đo sẽ thấy là như cái này, đo dưới chân 4 và chân 7, chân 5 với chân 7. Nó có một con chở 150 ohm này, con chở 200 ohm này, là đo nó sẽ có giá trị ấy. Giờ mình sẽ cấp nguồn và mình đo các khối nguồn xem nó chuẩn chỉ chưa. Mình vừa đi vệ sinh lại mạch này, và mình nhìn thấy cái vùng cái cuộn hút này, hai cái chan điều khiển cuộn hút ấy, mình thấy nó nóng mà đèn màu đen này. Mình check kiểm tra này các bạn này, vì mình thấy một cái con chan nó đã bị chết này, 591 này, 605 này, con này chết này các bạn này. Đấy, nó có 0,016 nó bị thông đấy, thông cái chân kích này mới chân C rồi. Con A1727 này. Đây chết con này nha các bạn nhé. Con này mình làm theo cái kinh nghiệm của mình thì mình nhìn mình thấy
nó có vấn đề nên mình đo thôi, chứ không phải là đến lúc mình lắp vào mình mới đo. Đấy, nó bị thông giữa chân G với chân C ấy. Xông chân G với chân C là nhiều khi nó xông ngược lại là nó chết chân chip nhá. Nên là nhiều khi đấy, nhiều khi mình mà cứ tin vào cái thợ trước làm mà mình không check, không kiểm tra nhá, không có kinh nghiệm thì có khi con này là mình phải lắp vào mình mới biết được nha. Đấy, mình không check là mình làm gì biết được con này nó chết đâu. Cái con này mình dựa vào cái kinh nghiệm của mình thôi. Mình nhìn thấy cái vùng nó đen, mình nghi nó có vấn đề này. Với cái chan mà đã chết này thì cái phần cơ cuộn hút khả năng lại chết nha các bạn nhé. Mình thay cái con chan thuận này A1727 này. Đây A1727 các bạn này. Mình nhớ hình như là ở web Việt Nam này có trang bán đấy, con này đấy. Con này các bạn không mua được ở ngoài thì chỉ có tháo trên bo thôi. Tháo trên bo thì nó sẽ đảm bảo hơn. Phần mạch này chết thì khả năng cái phần cơ là sẽ chết đấy các bạn ạ. Phần cơ, cái phần cuộn hút ấy. Sau khi lắp và tháo mạch này lắp xong là mình sẽ lắp vào thì mình sẽ check cái phần kia. Cái này cắm không rõ có lên nguồn hay không, tại vì mình cắm là nó báo F14 này. F14 thì cái do cái này còn pin nên là khối nguồn mình chưa chắc là đảm bảo nó có sống hay không. Đây mình sẽ câu tắt cái đường trở nhiệt để mình cấp nguồn cho mạch nhé. Cái này nó có mạch nó khác một chút này, để mình xem này. Mình vừa check nhá, cái chân này là chân cầu trì nhiệt này. Mình sẽ đấu tắt để mình kiểm tra nguồn nhá, xem nguồn của nó nguồn 20V nuôi cho quạt, nuôi cho IC lái. Driver, khối driver đã ok chứ nhá. Tiến hành cấp nguồn này. Các bạn cắm điện 100 nhá. Mình đang sửa 220, mình sửa sang con này 100 là may nữa, phải bật lên nhìn đã. Cấp điện này. Không thấy bóng chống chập sáng nhé. Tiến hành đo này. Đo xem chân của TA8316 có 20V chưa nhá. Chân 24 có 19,83V rồi này. Check xem con Zener ZD3 đã có 5,6V chưa nhá.
ZD3 này. T3 này. Đã có 5,6V nha. Để ZD6 20V này các bạn. Nhưng con này thực tế này nó là thay con Zener 24V nhá. Mình đo nó 20V nhưng mà thực tế của nó là 24V đấy. Mình check luôn chân G để mình xem là có tụ chứ. Sao nhìn nó CE nó có nhảy nhảy mình nhỉ? Cảm giác nó không được ổn đâu. Mình đo thế thông số nó hơi khác. Check tụ nha các bạn nhé. Check con tụ 304 này. Nhưng con tụ 904 này nha. 905 này nha. Các bạn chết công suất thì nên check tụ cộng hưởng. Nghi ngờ thì thay luôn đi. Nếu mà mình có đồ thay. Tại vì nếu mình không chắc thì cứ tụ mới, tụ đảm bảo thì mình thay. Còn không có đồ thì mình phải chấp nhận thử thôi. Vì nhiều khi tụ mình đo nó đúng giá trị là một chuyện, nhưng mà khi chạy nó xảy ra vấn đề nó là một chuyện khác nhé. Ở trường đi học về thầy dạy là một chuyện, mà đi làm thực tế nó là một chuyện khá là khác biệt đấy. Nên là đến bây giờ mình vẫn muốn đi học nữa các bạn ạ. Hút nhiều quá tắc hết. Check kiểm tra nhé. Kiểm tra tụ cộng hưởng. Tụ cộng hưởng 304 này. là 300 nanofarad đấy. Sai số một chút thôi. Mình đo thấy chân C và chân E nó khác một chút, nên là mình nghi nó có vấn đề này. Mà đo thì không thấy nó vẫn đảm bảo. Bình thường đo giữa cái chân G với chân E là nó chỉ không, giá trị nó 0,5 nhé. Các bạn làm nhiều các bạn đo sẽ có một cái thông số quen, và thông số trong sách vở nó không ghi đâu. Mình làm thì mình có một cái giá trị kiểu điện áp, khi điện áp nó ở cái mức đấy là nó ok, giống như mình đo trên Zener ấy. Lúc nào nó ổn áp ở cái một mức thì trên mạch ấy, trên mạch mà mạch nó còn sống, mạch nó còn nguyên zin ấy, thì nó sẽ đảm bảo một cái giá trị ở một số vị trí nhất định, là có một cái giá trị chuẩn như thế. Nên là nhiều khi những cái sơ đồ mạch các bạn vẽ được chi tiết ra, các bạn ghi vào, thì khi mình làm thì mình có một số điểm mình đo mình biết được cái vị trí đấy nó có điện áp như thế. Điện áp mà mình đo nó ở mức sai khác đi thì là nó có vấn đề. Rồi mắt lại đo nhầm rồi, quên không chỉnh thang đo này. Bình thường cái này 0,5. Này nó cứ lên xuống, thấy cảm giác nó cũng có gì đó nó chưa được ok đâu.
Rồi, phần này coi như là xong nhá, để mình đi check phần khiển và phần khóa vung các thứ nhá. Rồi mình tiến hành tháo cái phần lắp này nhá. Tháo phần lắp thì mình check cái cuộn hút này, thì mình kiểm tra được cái dưới bo mạch công suất là chết phần điều khiển cuộn hút nha các bạn nhé. Nên là mình nghi ngờ cái cuộn hút này nó đang bị chết nhá. Đây mình tháo ra cái phần trên này. Thực ra cái này nó sẽ có 3 cuộn hút nhá. Còn những nồi cao cấp này có 3 cuộn hút này. Cuộn này là hút này, nó sẽ quyết định cái hút chân không khi kể cả bơm chân không của bạn có hoạt động nhé. Và phần cuộn hút này nó không nhả ra nhé, thì nó cũng không hút được ở trong nồi ra đâu. Này cuộn thứ nhất này, cuộn thứ hai, cuộn thứ ba này. Đây trên mạch này có 2 cuộn thôi này, thì nó sẽ điều khiển một cái này thông qua một cái mạch khác nha các bạn nhé. Đây mình sẽ check này. Đo từng cái cuộn một này, đo trực tiếp trên mạch luôn. 458 này, 454 này, 408 này. Ồ, vậy mà không chết cái cuộn này mà lại chết trên mạch nha các bạn nhé. Lỗi cái con tràn A1727 ấy. Đo bị thông chân G với chân C này, khá chi là ảo này các bạn nhé. Mình cũng khá là bất ngờ, thì thường là mình chết thường ấy là cái trên mạch của nó chết nhá. Chết con tràn đấy thì ở trên cái cuộn hút này nó sẽ chết nhé. Trong trường hợp này mình đo này khá là hy hữu đấy các bạn. Còn nếu mà để chắc thì các bạn tháo được từng cuộn một để check thì nó sẽ chuẩn hơn là mình đo trên mạch. Mình rổ ra thì mình đo thì nó sẽ chuẩn hơn. Mình thấy nó cũng khá hy hữu đấy. Vì bình thường nó như bình thường ấy, thì là chết mạch là sẽ chết cái cuộn này. Vì sinh ra từ chết cuộn nó sẽ sinh ra chết mạch. Cơ cấu này trơn này, còn cái cơ cấu này các bạn. Khi cái cuộn hút này nó hút vào thì nó sẽ đẩy cái cơ cấu này, nó đóng nhả cái áp suất này, cái khóa vung nhé các bạn nhé. Này cái cơ cấu này sẽ sập xuống này, khóa vung này. Bất kỳ cái ván áp suất nào đóng thì đều khóa được vung nhé các bạn nhé. Đấy là kiểm tra check qua thì là bình thường này. Tiếp tục đó thì mình sẽ đi check kiểm tra cái phần khiển nhé. Đây phần khiển này các bạn nhìn này, ta có hiện tượng này, tháo ra này, dán cáp này. Đây cáp cái phần chỗ này khả năng đây này. Mình nhìn cái cáp này, chỗ này thì mình nhìn thì cũng không đến mức đứt đâu. Mình nhìn thực tế nó dễ nhìn hơn là khi mình quay bằng cái điện thoại cho mọi người xem. Là con này mình nhìn thấy nó kém rồi mình cũng thay luôn nhé. Làm một lần cho nó đảm bảo. Cái mùi xăng thơm với cái mùi chiếc hàn không thể ngửi được các bạn. Mình ngạt quá mình phải bật quạt rồi. Bỏ cái phần này xuống rồi mình tiếp tục tháo cái phần khiển nha các bạn nhé.
check kiểm tra thay cáp mới. Tại vì một khi mình đã làm nó ngon thì cái phần nào mình cảm giác nó kém là mình xử lý luôn. Con này cậy ra này mất hết chân này các bạn này. Mình không rõ là có vấn đề gì mà phải cậy cái này ra, trong khi chỉ cần cậy cái này là mình có thể tháo ra mình thay cáp rồi. Mùi hắc quá các bạn. Đấy là nhiều khi các bạn nhìn thấy người ngoài làm nghề tưởng là thấy ngon, các bạn cứ làm nghề thôi nên nhiều khi cũng muốn nghỉ các bạn. Tưởng kiếm đồng tiền nó dễ, người nào cũng thế thôi, cũng vất vả hết rồi. Là thầy là thợ thì cũng đều gây vất vả riêng. Thầy giáo thì ngày xưa viết phấn thì cũng hít no bụi, chỉ có mấy ông đi đồn buôn ăn làm ăn buôn bán thì mới ăn thua được các bạn ạ. Đây là mình cậy cái khu vực này trước nha, mình nhấc cái này ra được nha. Đấy, như thế này là mình nhấc ra được rồi. Mình cũng không hiểu tại sao mà này cậy để nó gãy hết những cái chỗ chân này. Khả năng là nhiều khi tháo cứ nghĩ là phải cậy cái mặt này ra, nhấc cái mặt này ra. Con này đời này là đời không cảm ứng nhé các bạn nhé. Cái này mình cũng hơi, con này nào cũng hơi chủ quan này. Bình thường theo cái thói quen là mình sẽ tháo khiển là mình check khiển xem nó có vấn đề gì không thì mình mới sửa. Con này thì mình quên mất đấy các bạn. Cáp này thì chắc chắn phải thay rồi, không giữ làm gì cả. Tiến hành kiểm tra vi xử lý thay cáp nhé các bạn nhé. Thay cáp thì sau mình cắm vào mình test. Bắt thời trước thì mình nhìn thì cũng khá là cẩn thận này các bạn nhé. Dán băng dính này để cho nó chống đỡ bị lát hai mép này. Mà nhiều khi mình thấy mình gặp cái tình trạng này dán nó không phẳng này các bạn này. Dán này cái băng dính này nó mình dán nó không bằng, nên là trong quá trình mình gặp là nó sinh ra nó bị kiểu co, nó bị cong này, sinh ra nó láp nhé. Nhiều khi cái cáp rất là mới thôi nó còn nỗi, chưa nói gì đến cái cáp đã qua sử dụng rồi. Cái này cáp này 25 chân đấy các bạn nhá. 25 chân thì như theo mình nhớ là nó chỉ sử dụng đến 24 chân này. 25 chân là bằng số chân của tô chuông nha các bạn nhá. Mình chả nhớ con nẻ nó có phải là tô chuông không. Mình chỉ biết nhớ là tô son ngấn. Thực ra mình cũng không quan tâm lắm. Cứ sờ vào là mình chiến đấu thôi. Hai mươi lăm chân thì một chân không sử dụng. Cái đời này thì mình cũng không rõ. Trước đó thì nhiều đời thì mình cũng dò rồi, nó không sử dụng đến 25 chân đâu các bạn. Có thể nó chân chờ đấy đó, để một số đời cao ấy, thì nó sẽ sử dụng đến nhá. Nhà sản xuất họ tính hết rồi các bạn ạ. Nhiều khi ở cái đời thấp hơn thì
họ không sử dụng những cái đời cao hơn thì cái chân đấy nó sẽ sử dụng, nó sản xuất theo một cái mẫu. Để khi mình thay đổi cái modem thì họ chỉ cần thêm linh kiện là sẽ tạo ra một cái sản phẩm với mẫu mã nó khác nha. Không nhấn được này, phím này. Một phím này không nhấn được này. Hai phím này. Đó, đấy các bạn ạ. Không nhấn được nha, nhưng mà khi mình các bạn nhìn này, mình bật lên có lỗi trở nha. Cái phím này ấn là nó sẽ có trở kháng này, các bạn nhìn này. Đấy. Nên là cái này các bạn không thay cũng được, nhưng mà một ngày đẹp trời thì nó sẽ hỏng đây, hỏng sớm hay hỏng muộn thì nó cũng tùy đây. Thì nó có trở kháng này. Đấy, cái như cái này là mình bấm này không lên này. Đó. Nên là con này thì mình sẽ thay nhé, thay phím hết nhé. Lại rút cáp ra, lại thay phím nữa. Vẫn cái bài cũ thôi, thà giết lầm còn hơn bỏ sót. Đấy, thế là nhiều khi đi sửa các bạn bảo của chị của anh có hỏng phím đâu, mà qua chỗ mình thì mình lại thay. Qua chỗ mình mà nó có tình trạng như này là mình sẽ thay hết nhé. Còn các bạn nếu mà không muốn thay thì cứ bảo mình đây. Sau nhiều khi về lại được dăm bữa nửa tháng thì kêu của chị của anh không bấm được phím. Nhiều khi các bạn cứ sửa có thắc mắc. Nhiều khi các bác thợ làm tốt cho, nhưng mà nhiều khi đi sửa thì khách hàng nhiều khi không hiểu này, của ta nó có vẫn bấm được thì mày đi đè đó là mình sửa làm gì. Cái này nó trong cái phần nó phát sinh thêm thì mình, cái này mình không tính tới đâu, không tính tiền đâu. Thực ra là bảo không tính tiền nhưng không phải, có tính tiền. Tại vì mình tính trong cái báo giá này mình cũng đã có rồi. Đấy. Nếu mà mình không thay phím này thì biết đâu đấy 1-2 ngày, nhiều khi mới sửa xong khách tận Nam Định, Thái Bình, khách tận thành phố Hồ Chí Minh, như cái quốc mình sửa xa nhất là Phú Quốc đấy các bạn. Mà bây giờ cái nồi sửa tận Phú Quốc mà chỉ vì vài cái phím này thôi mà lại phải gửi từ Phú Quốc về thì nó không hay đâu các bạn. Khách hàng tin tưởng nên xa thì cũng gửi mình sửa, mình rất trân trọng các bạn ạ. Không phải lúc nào mình cũng được khách hàng xa như vậy gửi tin tưởng gửi sửa đâu. Mình có cái gì nó cần thay cần xử lý là mình tại thời điểm đấy mình check được thì mình sẽ thay luôn nhé. Nhưng nhiều khi mình không check được thì mình bị chết đấy.
tại cái thời điểm đấy thì mình chấp nhận. Nên là các bác khách nào mà nồi nào sửa chỗ em mà có vấn đề thì phản ánh cho em. Còn làm nghề thì không ai làm được chuẩn chỉ hết 100% đâu các bạn ạ. Ngày nào cũng thế thôi. Còn các bạn hỏi là tại sao mình tự nhiên mình check phím thì đó là theo bản năng này, làm nhiều này, tự nhiên có những cái mình sẽ kiểm tra, làm nó theo kiểu các phản xạ các bạn. Nhiều khi mình hỏi khách hàng đấy, khách hàng không thay phím thì mình thôi ấy. Tùy khách hàng ấy. Chứ còn mình tư vấn cho họ thay được thì tốt thôi. Nếu không thay được thì cũng không sao, thay được thì đảm bảo hơn. Này mình đã cắt chân ngắn ngắn để mình gắp luồn qua để cho nó dễ rồi, vì nó vẫn hơi dài các bạn. Vừa cầm cái nhíp ở đây xong lại vứt đâu rồi các bạn. Làm có mấy cái nhíp mà nhiều khi làm đầu óc, nhiều khi nó ngay tay mình vừa để xong mà vẫn phải đi tìm. Làm cái gì mà đang làm mà tập trung mà có người khác sai đi làm việc khác là rất khó chịu các bạn. Nên là mình làm một việc mình thích ngồi một chỗ thôi, tập trung vào cái việc đấy. Những cái phím này nhá, đo nó vẫn có trở kháng ấy các bạn ạ. Mình không thay thì mình đo nó có trở kháng 450 ohm. Sau khi nó tăng lên giá trị cao là khi đó mình bấm nó càng ngày càng khó. Cái này mình không nhấc màn hình ra nên là thay nó sẽ không nhanh bằng. Đấy, một con nồi F14. Cái này mình có thể mình không thay nhá. Nhiều bác có thể không thay để sau đó khách hàng quay lại thì mình thay. Khi đó mình tháo ra mình thay phím thì kiểu gì mình trả lấy 100-200 nghìn. Cái công mà tự nhiên mình thay ra mình đi sửa cái phím không bấm được thì nó phải khác nhé. Khác một cái việc là mình tháo ra tiện mình thay cáp mình xử lý thì mình thay luôn. Nên là công nó khác hoàn toàn đó các bạn nhé. Nhiều khi các bác bảo ô em đi thay cái phím vấn đề nó thay ở đâu. Nhiều khi các bạn mà thợ chuyên sửa thang máy chẳng hạn, các bạn thay một cái phím, những cái thang máy thì các bạn trước tiên là để được làm một thợ sửa thang máy một cái tòa nhà nào đấy thì các bạn chắc chắn là phải có quan hệ rồi, hoặc là không có quan hệ thì phải rất là giỏi, hoặc là như nào đấy thì mình mới được sửa cái đấy. Phải tự nhiên là mình được nhận sửa cái thang máy đâu. Thang máy nó phải đảm bảo an toàn. Nên là nhiều khi có những người làm thì rất là nhiều việc, nhiều người thì làm chờ mãi cho có việc. Nên là đi sửa chữa hay là làm gì thì mình thấy cũng thế thôi, làm cái gì cũng phải có công hết, không ai làm không công cho ai cái gì đâu các bạn. Đây đang sửa này, có khách từ cô đặt hàng mình cái nồi chuyển điện 220 mà mình
chưa thời gian làm với các bạn. Làm cái công việc mình sửa chữa mình còn bù đầu này, mà việc cũng có tồn nhiều các bạn nhé. Làm thì có một mình thôi, không muốn đào tạo thợ, mà thợ bây giờ các bạn biết đấy, kiếm được thợ mà trung thành hoặc là làm gắn bó với mình thì rất là khó nhé. Nhờ các bạn làm biết một chút rồi các bạn muốn về mở xưởng rồi, mà đào tạo thì có phải là nhanh đâu. Đi học nghề, các bạn đi học nghề vài tháng các bạn nghe trung tâm này trung tâm kia, vài tháng ra nghề thì nói thật là chả có cái nghề nào mà học vài tháng thì ra nghề biết hết đâu, biết làm sao hết được. Ti tỉ thứ, nhiều cái nó làm nó cũng phải phụ thuộc vào kỹ năng nữa. Các bạn khi bạn bắt tay vào làm nhé, ngay cái việc cái thay phím này không ấy mà nhiều khi cái thợ mới thay còn vất vả ấy, tháo thay được cái phím cũng không biết là nó dài ngắn thế nào, mà có khi lại vẫn phải nhổ cái mặt khiển này ra để thay nhá. Nên là nó làm dần nó có cái kỹ năng thôi. Những cái đấy thì thực tế thì không ai dạy được, mình phải bắt tay vào mình làm này. Khi mình bắt tay vào làm đấy, mình phải chấp nhận thất bại, chấp nhận phải đền. Không muốn đền thì các bạn phải mua đồ mới về các bạn, hoặc là mua cái đồ nó bị lỗi về các bạn nghiên cứu. Nhưng còn chả có gì là làm nó ngon lành đâu các bạn. Mình thì cũng khuyên bác khách bác ấy mua cái nồi điện zin, nhưng mà bác đấy biết mình chuyển được 220 vì mình bán nó có một số trong làng bán, các bác dùng thấy ok các bạn lại cứ muốn mình bán cho cái nồi chuyển điện đỡ cồng kềnh. Nhiều khi có thời gian này còn chuyển được thì vì mình không ăn rồi mới ngồi chuyển 220 đâu. Việc sửa điện 100 này rồi 100 là có lỗi thì mình đã làm nó không hết việc rồi. Các bạn xem video thì nhiều khi cảm giác là sửa một thứ gì đấy nó nhanh thôi, chứ còn thực tế thì là làm gì có cái gì nhanh đâu. Sửa nó mất nhiều thời gian đấy các bạn nhé. Nhiều khi đồ không sẵn đấy, nếu phải đi với ổ cáp này như thợ khác có khi là phải cạo lấy cái cáp cũ ấy. Mình gặp cái tình trạng cái cáp cũ này nó bị lỗi này, nó ngồi cạo này, cạo ra cạo hai đầu rồi bắt đầu câu cái dây nọ sang dây kia, thì câu cũng được thôi nhưng mà nó không đảm bảo nhé. Mình làm chuyên thì nó có sẵn đấy, tự nhiên là cái thời gian nó ngắn đi. Giờ xong rồi nhá, xong cái phần này tiến hành lắp vào. Khách hàng mà dặn từ Tết mà không có thời gian nữa. Nhiều lúc tranh thủ xử lý mấy cái lỗi xì hơi ấy. Muốn quay các bạn xì hơi mà
Lại nói cái câu chuyện xì hơi thì trước đây mình sửa xì hơi, có bác khách chỉ vì cái xì hơi mà tự nhiên lại nói cái lời không hay với nhau. Chia sẻ thì có cái thì mình cũng chia sẻ được, có cái thì nó thuộc về ngành nghề, nhờ bác thông cảm cho em nhé, vì nó ảnh hưởng đến chén cơm của người khác, không phải của chỉ riêng mình em đâu, mà nó ảnh hưởng đến người khác đấy nhá, nên nhiều bác thông cảm cho em nhé. Ngay cả cái câu chuyện chia sẻ thôi, trước có những cái rất là đơn giản như là đứt dây đầu cái phích cắm, em nhìn thấy có vấn đề thì em comment, mà cái bác chủ nhóm bác ấy nhắn tin, bác ấy nói em luôn đấy các bạn ạ. Nhiều khi mình bảo những cái đơn giản như U15 nó đứt dây, đứt cái cọng dây thôi mà, cái nội đấy nó cũng đơn giản. Nhiều cái nó đơn giản đấy, kiểu F1 đấy, F1 nó đứt cọng dây ở đấy rồi, mình chỉ cho thì cho khách hàng hay là cho thợ thì nó cũng có cái gì đâu. Còn nếu mà mang đến mình tháo ra, mình phải đến 50 cái công mình bỏ ra mình hàn mình là chuyện bình thường, có cái gì đâu. Là nhiều cái các bạn ạ. Đây cái chỗ này mình có thể dán một đoạn đây này để nó cách nhiệt ra, làm cho cái cáp này nó bền hơn nha. Nói đến cái câu chuyện chia sẻ thì nó vô cùng lắm các bạn ạ. Nhiều cái mình phải mất tiền mình đi học mà. Nói được như thầy mình đấy, nói được thì mình cảm ơn, mà không nói được thì mình vẫn cảm ơn. Nhiều khi thầy không nói, mình cố gắng mình giải quyết cái vấn đề của mình, mà mình tự giải quyết thì mình sẽ lớn nhanh hơn. Nhưng mà lúc nào cũng quen là không biết cái nào đi hỏi, không biết cái nào đi hỏi thì bao giờ lớn được các bạn. Nên là cuộc sống này ai bảo cho mình cảm ơn, mà ai chê mình cũng cảm ơn. Chứ còn đúng sai nhiều khi nó chỉ là một cái gì đó, nó từ đúng từ sai nó chỉ cách gọi này, đúng với góc này nhưng mà nó có thể sai với cái góc khác. Nên là ngày trước mình cũng hay comment lắm, comment để giúp cho người ta không biết, nhưng mà nhiều khi vô tình nó lại ảnh hưởng đến người khác. Là nhiều khi người ta không hiểu, người ta lại bảo mình mỉa mai. Ui rồi, nói chung là đúng cái kiểu làm dâu trăm họ các bạn, vừa lòng khó vừa lòng tất cả mọi người lắm. Các bác xem video thì nhớ like động viên cho em nhé. Mỗi lần các bác xem mà like cho em là video của em sẽ được đề xuất tới nhiều người. Các bác cũng nhiều bác chưa được xem thì đã đề xuất xem nhé các bạn nhé. Cái này lắp ra lắp vào mất khá nhiều thời gian đấy các bạn. Nhiều khi nhiều cái đấy là mình biết tháo nhé, không biết tháo lắp thì lắp ra lắp vào còn mất nhiều thời gian nữa. Này, cái này nó có hiện tượng là văng lệch này các bạn này, hơi trâu chéo ấy. Nên là mình sẽ tháo ra, mình dán lại cái này để làm sao cho cái dây này nó thẳng cái chỗ khe này để khi co này nó sẽ không bị méo này, làm cho nó lát cái sợi cáp này nha. Nên là việc lắp cáp này nó chuẩn chỉ này, nó cũng ảnh hưởng đây. Thẳng như này thì nó khác, mà nó trêu chéo này, đang có hiện tượng trêu chéo các bạn này. Đây các bạn lắp, các bạn nhớ chú ý nhá,
Hai cái jack này rất dễ cắm nhầm sang nhau nhá, cắm được luôn đấy. Đây là mình cắm thử cho các bạn xem này, mình không nhìn là sẽ lộn cho nhau được này. Đấy, cắm qua nhau được nhá, mà cắm mình phải nhìn xem này. Cái này nó có 3 chân này thì phải đi với cái dây này có 3 chân này. Những cái lồi tô về sau, những cái lồi đết này nó do Trung Quốc sản xuất rồi, nó bán cho một cái thương hiệu khác ở Trung Quốc rồi, mình không nhớ tên, nhưng mà nó bán ở Trung Quốc rồi, nên là nó những rắc riết các thứ nó không còn chuẩn chỉ như ngày xưa này các bạn nhé. Đây là một cái sợi ủ này thì mình không cần gắm luôn này. Đây gọi là một cái sợi cầu trì nhiệt đáy lồi này, mình sẽ đây, cái này khả năng là tới đấy. Mình cắm mình test luôn. Tiến hành kết nối mâm từ. Mình đã cắm cáp này, các bạn nhìn thấy nó lên toàn số 8 này. Cắm qua bóng chống chập nhé. Bật lên này, xóa này. Ồ, bấm lấu cái này F14 rồi này. Vậy là vẫn chưa ok đâu. Mình vừa reset lại lỗi rồi. Khi mình cắm qua bóng chống chập nhá, thì nó sẽ báo F14 đấy. Thì mình chuyển sang lấu nhanh này. Mình phải check lại để nhìn, không nhìn thấy cái nấu nhanh đâu. Thì chọn 30 phút nhá. Bấm nấu này. Quạt đã quay này. Bơm hút chân không đã chạy này. Dòng đan nha các bạn nhé. Về cái lỗi F14 là lỗi điện áp nhé. Thì trước đó là mình cắm vào cái bóng chống chập ấy, thì khi đó điện áp nó sẽ không đủ nhá. Này, là chạy ăn dòng này, như thế này là khả năng ok 100% này. Mình test lại này. Mình test lại, mình cắm qua bóng chống chập nha, mình test cho bạn xem nha, nó sẽ hiện F14 này. Mình bấm nấu rồi. Đấy, các bạn thấy chưa? F14 đấy. Cắm qua bóng chống chập này thì điện áp khi cấp cho cái lồi ấy nó sẽ không đủ cho mạch nó chạy nhé. Nó sẽ báo F14 nhé. Cái F14 này mình có thể nhận biết được là nó lỗi điện áp nhé. Còn có thể nó ngoài lỗi điện áp ra ấy, thì nó có thể cái lỗi khác nhé. Không phải mình thì mình sửa nồi tô rất nhiều ấy. Nên nhiều khi các bạn nhiều khi nó lỗi này mình cứ đi đào lỗi điện áp, nhưng mà thực ra nó là một cái lỗi khác nhé. Khi nào gặp F14 ở cái lỗi khác thì mình có cơ hội mình sẽ quay cho mọi người xem. Còn đây bây giờ mình reset này. Đấy, reset mình dùng một cái thép này, mình rút điện ra nhá. Nhớ rút điện ra không là chập lại chết dở nhá. Mình dùng cái phần này mình đặt nó vào giữa này, các bạn nhìn này, reset màn hình này. Đó. Reset màn hình này, xong là mình cắm qua bóng cắm trực tiếp luôn nhá. Trực tiếp này. Bấm hủy này, bấm nấu này. Mình sẽ chọn nấu 30 phút để nó phát xung luôn nhá. Đấy các bạn, nó chạy ok luôn nhá. Chạy ăn dòng luôn này. Đấy, 13A này luôn này. Đấy. Cái này mình test là đã là ok nữa các bạn nhé. Quạt đã quay này. 13A luôn này. Vậy như mình test thế này là khả năng là ok luôn nha các bạn nhé. Cái video này mình quay là nó khá là đầy đủ và cắt mà ít nên nhá. Có một số đoạn mình nghe điện thoại này nó vướng tiếng bản quyền nên mình phải cắt đi nhá. Đến video cái xử lý cái F14 này là đã xong nhá. Nên là các bạn xem nhớ cho mình một like nhá, like ủng hộ nhá.
một like là sẽ đưa tới video của mình tới một người tiếp theo được xem đấy các bạn ạ. Các bạn xem thấy video mình hữu ích ấy, thì cho mình một like nhé. Nhớ đăng ký kênh để xem những cái video tiếp theo mình sẽ ra nhá. Đấy, mình chỉ làm xử lý lại công suất thôi, làm lại công suất đấy, xử lý một số cái này, thay kiểm tra cuộn hút, mà cũng rất tình cờ nhá. Tình cờ mình sờ phát là đúng cái chỗ con A1727 chết nhá. Mình xử lý được cái phần cuộn hút đấy luôn nhá. Đấy, làm nhiều khi không có kinh nghiệm thì nó khó, còn làm rồi làm nhiều rồi nó quen thì làm nó rất dễ nhé. Nên là nhiều khi mình sửa mà bảo mình đi sửa vượt mũi có khi mình còn không có kinh nghiệm bằng nhiều bác đâu. Nên là mình vẫn muốn học hỏi mọi người rất là nhiều nhá. Nên là mọi người có cái điều gì thắc mắc hay là có gì thì mình làm chưa ok hay là ok thì cũng góp ý cho mình nhá. Nếu mà đã ok rồi thì phần này thì làm tốt này, phần này làm chưa tốt thì mình sẽ cải thiện nhé. Rất mong nên là các bạn góp ý cho mình nha, để mình càng ngày càng hoàn thiện nhé, để mà thành cái thợ càng ngày càng giỏi trong cái lĩnh vực sửa nồi cơm. Video này đã dài quá rồi, xin kết thúc tại đây nha. Cảm ơn mọi người đã xem nhé. Xem đến tầm này thì các bác xem tầm này rất là quý rồi nhé. Chào mọi người nha.